Học xong nghề sửa chữa ô tô có đi xuất khẩu lao động Nhật Bản được hay không? Câu trả lời là hoàn toàn được. Học xong nghề sửa chữa ô tô em sẽ sang Nhật Bản làm việc luôn. Vì lương cao, chế độ sinh hoạt tốt và công việc ổn định ạ. Vỗ tay, vỗ tay, vỗ tay. Vâng, với học nghề ô tô thì sau khi ra trường, nhà trường đã định hướng cho các bạn là với hai cái mục tiêu. Mục tiêu thứ nhất là các bạn có thể là học nghề ở trường xong các bạn có thể ra làm ở Việt Nam. Khi các bạn đã bước qua cái ngưỡng cửa ở trường dạy nghề Thanh Xuân, đó là cái kỹ năng về tay nghề, thì các bạn sẽ ra nước ngoài, các bạn sẽ học được về cái kỹ năng tay nghề về những nước phát triển, đặc biệt như là Nhật hay Hàn. Thứ hai nữa là các bạn khi mà lao động ở đấy là 3 đến 5 năm thì các bạn có một cái khoản thu nhập nó mang tính chất là ổn định và các bạn có thể trở về Việt Nam và các bạn có thể làm việc ở tại Việt Nam cho chính công ty Việt Nam hoặc có thể là chính công ty của Nhật Bản ở tại Việt Nam.